Hà Giang. Cảnh quá đẹp, đây là đường rất là quanh co, nguy hiểm. Này tôi bị ngã xe. Ôi đi, ô tô bị đâm vực kìa. Rồi. Fuck. Shit. Không qua trong xe à? Wow. Ô, vẫn còn xe à? Damn. Quay anh cả, quay mặt anh cả. Ooh, quay cơ. Oh.